Chào các bạn, ngày hôm nay chúng ta cùng học bài 4, đọc ghép vần đơn giản với chữ the. Các bạn cùng đọc theo cô nhé. The, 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 a, da, da, the, a, sắc, đá, đá, đờ, a, đa, đa. Con đọc rất chính xác. Cờ, a, ca, đờ, a, sắt, đá, ca, đá, đờ, a, đa, đờ, a, đa, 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 cờ, a, hỏi, cả, đờ, a, sắc, đá, cả, đá. Xuất sắc, hoan hô. A, bờ, cờ, giờ, đờ. Bài học của chúng ta đến đây là hết rồi. Hẹn gặp lại các bạn ở các clip sau nhé. Đừng quên ấn đăng ký kênh để theo dõi các bài học thú vị khác nhé.